Xin chào bà con cô bác. Hôm nay Việt Garden sẽ hướng dẫn bà con cách bảo quản rau củ, quả luôn được tươi ngon mà vẫn giữ được hương vị, giúp bà con chúng ta có thực phẩm ngon để ăn quanh năm, lại tiết kiệm được chi phí đi chợ hàng ngày. Thực phẩm đầu tiên đó là rau muống. Loại rau này thì chắc hẳn nhà nào cũng ưa chuộng vì chế biến nó được rất nhiều món ngon, từ luộc, xào cho đến làm nộn đều ngon cơm. Đặc biệt trong mùa hè nóng nực như thế này, được ăn một bát canh rau muống nấu với sấu thì còn gì tuyệt vời hơn bà con nhỉ? Nhưng đáng tiếc là khi mua rau về thì không phải ai cũng biết cách bảo quản để giữ được rau tươi ngon. Thậm chí còn bỏ nguyên vào túi bóng hoặc là buộc cho vào tủ lạnh. Chỉ bỏ từ 1 đến 2 ngày là rau bị thối, bị hỏng như thế này. Thế thì thật là lãng phí. Nhưng nếu áp dụng cách bảo quản sau thì bà con sẽ không còn lo lắng về vấn đề đó nữa. Đầu tiên, chúng ta hãy dùng tay để nhặt bớt lá rau muống ở phần gốc. Sau đó thì nhúng gốc rau vào cốc nước hay là chậu nước như thế này, bỏ vào chỗ râm mát. Với cách làm này thì rau muống vừa không bị hỏng lại mọc thêm tươi tốt, bà con tha hồ ăn cả năm luôn nha. Thực phẩm thứ hai là cà rốt. Loại củ này thì thường được dùng để làm nộm, gỏi, nem và ăn trực tiếp. Hương vị ngọt mát, rất dễ ăn, từ trẻ con đến người lớn ai cũng yêu thích. Nhưng nếu không biết cách bảo quản thì sẽ rất nhanh hỏng và thối. Bởi vậy, bà con cần nắm vững hai cách bảo quản sau đây. Đầu tiên là bảo quản bằng hộp đựng thực phẩm. Với cách làm này thì bà con chỉ cần cắt phần đầu của củ cà rốt rồi bỏ vào ngăn mát của tủ lạnh là giữ được hương vị tươi ngon của nó. Cách làm thứ hai là bà con hãy cắt cà rốt ra thành từng khúc như thế này rồi ngâm vào nước lạnh. Sau đó thì bỏ vào ngăn mát của tủ lạnh là giữ được cả tuần, cũng không lo lắng cà rốt sẽ bị hỏng. Khi ăn, bà con chỉ cần đem ra rửa lại với nước sạch rồi chế biến bình thường. Thế là bảo quản cà rốt xong rồi, quá đơn giản đúng không bà con? Thực phẩm thứ ba là chuối. Đây là loại quả mà hầu như ai cũng ăn hàng ngày vì nó cung cấp rất nhiều chất dinh dưỡng. Tuy nhiên, nếu chỉ để ở ngoài từ 1 đến 2 ngày là chuối sẽ bị hỏng và chín nẫu, không ăn được nữa. Nhưng bà con cứ áp dụng cách sau đây, đảm bảo là sẽ không còn tình trạng đó nữa. Đầu tiên, bà con hãy cắt phần đầu và phần cuối của chuối ra như thế này. Rồi dùng màng bọc thực phẩm để cuốn lại. Sau đó, bỏ vào hộp đựng thực phẩm để ngăn mát tủ lạnh. Cách làm này thì vừa đơn giản lại hiệu quả, giúp chuối giữ được vị thơm ngon, bổ dưỡng. Bà con nhanh chóng áp dụng cho cả gia đình mình nhé. Bà con có ưng ý khi bảo quản được rau củ quả theo những cách này không? Nếu thấy hay thì nhớ bấm đăng ký cho kênh của tôi nha. Tôi sẽ hướng dẫn nhiều mẹo hay để tiết kiệm tiền và công sức cho bà con. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả bà con cô bác trong những video sau nha.